Vùng đất huyền thoại Tây Ninh xưa vốn được phủ xanh bởi những cánh rừng già. Trải qua những năm tháng chiến tranh và sau đó là sự khai thác, tàn phá môi trường của con người đã khiến cho Tây Ninh chỉ còn lại khoảng 30% diện tích rừng, tập trung chủ yếu ở khu vực biên giới. Và Lò Gò Sa Mát là khu vườn quốc gia còn tương đối nguyên sinh còn sót lại. Dù chỉ mới ngồi trên xe lướt qua những cánh rừng, tôi đã cảm thấy rất háo hức và hồi hộp xiết bao. Trước khi vào rừng, tôi cùng anh Thành, một cán bộ và cũng là người khá am tường về rừng Lò Gò Sa Mát, cùng leo lên đài quan sát để có thể bao quát cả một vùng rừng mênh mông quý báu còn sót lại của Tây Ninh. Thật là một bức tranh tuyệt sắc với những mảng màu xanh đậm nhạt như trải dài đến tận đường chân trời. Rừng Lò Gò Sa Mát giáp với nước bạn Campuchia. Khu vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát khá đặc sắc bởi nó như là một tiêu bản tập trung đủ các dạng rừng của một nửa đất nước, từ cao nguyên Trung Bộ đến vùng ngập nước miền Tây Nam Bộ. Có thể nói, không cần phải cất công lặn lội từ Tây Nguyên đến mũi Cà Mau để khám phá tất cả những dạng rừng. Chỉ cần đến với rừng xanh Lò Gò Sa Mát là ta đã có đầy đủ những trải nghiệm ấy. Việc khu bảo tồn thiên nhiên Lò Gò Sa Mát trở thành vườn quốc gia xuất phát từ việc phát hiện sự có mặt của loài sếu đầu đỏ ở khu Bào Trảng này. Vào năm 1999, khi phát hiện sếu đầu đỏ dừng chân ở khu bảo tồn Lò Gò Sa Mát, thì các nhà khoa học đã tiến hành điều tra và phát hiện sự đa dạng sinh học ở khu rừng này là rất cao. Riêng lớp chim thì rừng Lò Gò Sa Mát rất phong phú với 203 loài, có loài thuộc loại quý hiếm. Đi trong những tán rừng tràm râm mát này, chúng tôi cứ ngỡ đang đi giữa những cánh rừng u minh. Ở miền Tây Nam Bộ, những khu rừng ngập nước không phải là điều hiếm, nhưng ở vùng miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh mà lại có cả khu rừng tràm như thế này thì có thể nói là một điều hy hữu. Quả là một điều kỳ thú của thiên nhiên miền Đông Nam Bộ.
những cánh rừng khộp của Tây Nguyên dường như cũng muốn hò hẹn với những người bạn rừng thường xanh hay là rừng ngập nước tại khu vườn quốc gia tươi đẹp này. Vào mùa mưa, dưới tán những cánh rừng lưa thưa này không phải là tầng tầng lớp lớp những chiếc lá khô rơi rụng, mà cả một thảm thực vật xanh mướt đầy hoa thơm cỏ lạ. Và không chỉ đẹp ở sắc hương, các loài hoa cỏ này phần lớn còn mang đến những vị thuốc và cũng đã từng góp công không nhỏ trong các cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm. Toàn bộ cái cây này thì nó đều có tác dụng tốt cả, nhưng mà tốt nhất thì vẫn là cái phần cổ của nó, cái phần cổ đây. Chúng ta sẽ lấy cái cổ này, một là vừa sắc ngâm rượu hoặc nấu nước uống. Thì trong thời kỳ kháng chiến, các vị cách mạng của chúng ta sử dụng cái cây này để vừa làm cái công dụng là bồi bổ sức khỏe, vừa làm thuốc vừa làm bồi bổ sức khỏe để nâng cao thể lực, phục vụ tốt cho kháng chiến. Trên tay Tấn Nga đang là cây hồng sâm, nhìn thì rất là đẹp, vừa đẹp mà vừa có tác dụng chữa bệnh nữa. Tổng số là khoảng 700 loài thực vật được ghi nhận tại đây, thì có tới 486 loài có công dụng làm thuốc. Thì đây là một cái kết quả của cái đề tài điều tra cây thuốc của vườn quốc gia, thì cũng mới đã được nghiệm thu 1-2 năm trở lại đây. Rừng khộp Lò Gò Sa Mát được biết đến là rừng thưa có diện tích cây họ dầu lớn nhất trong số các khu rừng đặc dụng thuộc miền Đông Nam Bộ. Những dải hẹp rừng thường xanh ven sông suối đã biến một phần vườn quốc gia trở thành khu rừng mưa nhiệt đới. Thật ấn tượng khi đi trong những khu rừng già với mấy tầng thực vật như thế này. Rừng Lò Gò Sa Mát có đến 696 loài thực vật, trong đó có nhiều loài gỗ quý thuộc rừng thường xanh như vên vên, sến mũ, căm xê, gõ mật, cẩm lai, bằng lăng hay là sến cát, cùng một số loài có tên trong sách đỏ như gõ cà tê, gián hương hay là mạc nưa. Đây cũng là khu rừng nguyên sinh, còn lưu lại những tầng gỗ cổ thụ quý báu hàng trăm năm tuổi, mà 2 trong số đó đã được nhà nước công nhận là 2 cây di sản, điều mà chúng ta sẽ khám phá trong phần Tây Ninh kỳ thú. Tuy đang đi trong khu rừng được bảo vệ nghiêm ngặt, không được khai thác dưới bất kỳ hình thức nào theo quy định, thế nhưng tôi và anh Thành vẫn tranh thủ hái vài lá rừng để về chế biến một món ăn đặc sắc của rừng Lò Gò Sa Mát. Theo anh Thành, việc này có lẽ cũng dễ được miễn chấp, bởi việc hái vài đọt rau rừng sẽ không ảnh hưởng gì đến rừng xanh đại ngàn. Những đọt rau rừng mà anh Thành chọn hái là những cái tên rất lạ mà tôi chưa từng nghe bao giờ, như là lá chòi mòi, lá kim cang, lá bứa. Chúng sẽ được chế biến món gì và khi ăn hương vị ra sao? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng khám phá trong phần Món ngon dân dã.